Tehran đang ngủ yên? Không, Tehran đang gào thét. Tính đến sáng nay, ngày 15 tháng 1 năm 2026, các tổ chức nhân quyền quốc tế xác nhận một con số gây chấn động. Hơn 12.000 người đã thiệt mạng chỉ trong vòng chưa đầy 3 tuần. Đây không còn là biểu tình nữa, đây là một sự kiện bị thương quy mô lớn nhất trong lịch sử hiện đại của Iran. Khi chính quyền Tehran cắt đứt hoàn toàn Internet, biến cả đất nước thành một chiếc hộp đen, lực lượng vệ binh cách mạng đã thực hiện chiến dịch quét sạch. Tại nhà xác Kahizak ngoại ô Tehran, các nhân chứng mô tả những túi đựng thi thể chất đống, nhiều đến mức các cơ sở pháp y không còn chỗ chứa. Trên đường phố, người dân không rút lui, họ dựng chướng ngại vật, đốt phá trụ sở cảnh sát. Khẩu hiệu "cái chết cho kẻ độc tài" không còn là lời thì thầm, nó được viết bằng máu trên các bức tường khắp 31 tỉnh thành của Iran. Tại sao người Iran lại liều chết lao vào họng súng lúc này? Iran hiện tại như một nồi áp suất khổng lồ đã bị bịt kín mọi lối thoát hơi, và ngọn lửa dưới đáy nồi chính là sự đói nghèo cùng cực. Mọi chuyện bắt đầu từ hệ quả tàn khốc của cuộc chiến tranh 12 ngày với Israel hồi tháng 6 năm 2025. Trước đây, người dân Iran dù khó khăn nhưng vẫn sống được nhờ chính phủ bán dầu mỏ để hỗ trợ giá điện nước và bánh mì. Nhưng khi bom đạn Israel phá hủy các nhà máy lọc dầu và kho dự trữ, thì cỗ máy in tiền này của Iran đã bị hỏng. Nhà nước hết tiền, bao cấp không còn nữa. Chỉ sau một đêm, giá cả tăng gấp trăm lần. Sáng hôm trước, người dân Iran cầm một xấp tiền mua được cả tuần thức ăn. Nhưng nay, xấp tiền đó không mua nổi một ổ bánh mì. Khi tầng lớp thương nhân giàu có, những người từng ủng hộ chính phủ phải đóng cửa tiệm vì không ai còn tiền để mua, thì nền kinh tế chính thức ngừng thở. Người dân không còn xuống đường vì lý tưởng nữa, họ xuống vì đói nghèo. Nhưng cái đói chỉ là củi khô. Ngọn lửa thực sự chính là phản ứng hoảng loạn và cực đoan của bộ máy cầm quyền Iran. Nếu năm 2022, cái chết của cô gái Mahsa Amini châm ngòi cho sự giận dữ về văn hóa và tự do cá nhân, thì năm 2026, sự phẫn nộ bắt nguồn từ một sự thật tàn khốc hơn. Chính quyền đã coi nhân dân là kẻ thù cần tiêu diệt. Khi người dân ở các tỉnh biên giới xuống đường bị tuyệt vọng, Tehran đã không chọn đối thoại. Họ đã kích hoạt một chiến dịch bàn tay sắt toàn diện. Iran không dùng cảnh sát chống bạo động với dùi cui hay vòi rồng như thông lệ, mà đã triển khai vệ binh cách mạng với xe bọc thép và hỏa lực sát thương bắn thẳng vào đám đông. Họ áp dụng đúng chiến thuật chống phiến quân tại Syria lên chính đồng bào của mình. Cùng với đó, những phiên tòa xét xử chớp nhoáng kéo dài chưa đầy 10 phút, kết thúc bằng những bản án tử hình công khai, nhằm mục đích duy nhất là gieo rắc nỗi sợ hãi tột cùng. Quân đội, cảnh sát Iran đã cắt đứt Internet, ngăn chặn tin tức, che giấu quy mô của cuộc trấn áp, khiến mỗi người dân cảm thấy cô đơn và yếu thế. Nhưng đó vẫn chỉ là bề nổi. Suốt 40 năm qua, tính chính danh của chế độ nhà nước Iran dựa trên hai trụ cột: bảo vệ Hồi giáo và chăm lo đời sống người nghèo. Nhưng đến năm 2026, cả hai trụ cột này đều sụp đổ. Người dân nhìn thấy một nghịch lý đau đớn. Trong khi con cái họ không có sữa uống, thì hàng tỷ đô la dầu mỏ vẫn chảy vào túi các nhóm vũ trang uy nhiệm ở nước ngoài hoặc biến mất trong hệ thống tham nhũng khổng lồ của giới tinh hoa. Chế độ Tehran rơi vào cái bẫy của chính mình. Họ không thể cải cách vì sợ mất quyền lực, nhưng cũng không còn tiền để mua lòng trung thành của dân chúng. Khi không còn bánh mì để xoa dịu, công cụ duy nhất còn lại trong tay họ là họng súng. Chính sự bất lực trong quản trị đã biến thành sự hà khắc trong hành động. Và khi người dân nhận ra chính phủ không còn phục vụ họ mà chỉ đang cố gắng sinh tồn bất chấp sinh mạng của họ, đó là lúc nỗi sợ hãi biến mất, nhường chỗ cho quyết tâm thay đổi. Hành động này đã xóa bỏ mọi giới hạn chịu đựng. Người dân Iran nhận ra, ở nhà thì chết đói, ra đường thì bị bắn, đằng nào cũng chết. Và khi con người không còn gì để mất, thì nỗi sợ hãi sẽ không còn. Đó là lý do tại sao dòng người biểu tình cứ lớp này ngã xuống, lớp khác lại trào lên. Họ không còn đòi sửa đổi luật lệ nữa, họ muốn đập tan cả bộ máy đã dồn họ vào đường cùng. Trong khi Iran đang tự thiêu đốt từ bên trong, thì Israel đã có động thái gì? Nội các Israel đã thông qua chiến dịch mật danh là Cú Đấm Thép. Các nguồn tin tình báo xác nhận, theo Aviv coi sự hỗn loạn hiện tại ở Iran là cơ hội ngàn năm có một để triệt hạ hoàn toàn mối đe dọa hạt nhân mà không lo bị trả đũa mạnh mẽ. Israel đang thực hiện chiến thuật cắt gần. Họ không tấn công ồ ạt để kích động lòng tự tôn dân tộc của người Iran, mà thực hiện các cuộc không kích phẫu thuật chính xác vào các kho tên lửa và cơ sở làm giàu uranium.
Trong khi hệ thống phòng không của Iran đang bị phân tán bởi nỗi lo nội loạn, Israel muốn bảo đảm rằng dù chế độ ở Tehran có tồn tại hay sụp đổ sau cuộc biểu tình này, thì răng nanh hạt nhân của họ cũng đã bị nhổ sạch. Ở phía bên kia đại dương, Tổng thống Donald Trump đã gửi đi một thông điệp rõ ràng nhưng tàn khốc. Sự giúp đỡ đang đến nhưng không phải theo cách thông thường. Mỹ không gửi lính thủy đánh bộ, Mỹ gửi các lệnh trừng phạt. Washington đã công bố mức thuế quan trừng phạt 25% lên bất kỳ quốc gia nào còn giao dịch với Iran. Đây là đòn khóa van oxy cuối cùng. Mỹ muốn bóp nghẹt dòng tài chính của Iran, khiến họ không còn tiền để trả lương cho cảnh sát và quân đội đang đàn áp người biểu tình. Ông Trump đang đánh cược rằng áp lực kinh tế cộng với sự ủng hộ tinh thần công khai cho người biểu tình sẽ là đòn bẩy đủ mạnh để chế độ Tehran tự sụp đổ mà không cần Mỹ tốn một viên đạn nào. Ở một thái cực khác, khi nhìn thấy người anh cả của dòng Hồi giáo Shia là Iran đang chìm trong biển lửa, những người hàng xóm Hồi giáo Sunni tại Ả Rập Xê Út, UAE hay Qatar đang nghĩ gì? Thái độ của họ lúc này có thể gói gọn trong một câu tục ngữ: nhìn nhà hàng xóm cháy với nỗi sợ hãi lẫn lộn. Về mặt công khai, các quốc gia Ả Rập đồng loạt lên tiếng kêu gọi kiềm chế. Họ chỉ trích nhẹ nhàng các lệnh trừng phạt của Mỹ vì sợ làm tổn thương tình cảm của cộng đồng người Hồi giáo nói chung. Họ nói rằng người dân Iran không đáng phải chịu đói khổ vì các toan tính chính trị của phương Tây. Nhưng trong các cuộc họp kín, sự thật lại hoàn toàn khác. Đối với Ả Rập Xê Út và các nước vùng vịnh, Iran từ lâu đã là một người hàng xóm khó ưa, luôn muốn tranh giành vị trí số 1 ở khu vực. Vì vậy, việc nhìn thấy Iran suy yếu, kiệt quệ về kinh tế và quân sự thực chất là một tin mừng ngầm đối với họ. Một Iran yếu ớt sẽ không còn đủ sức tuồn tên lửa cho lực lượng Houthi bắn sang lãnh thổ Ả Rập, cũng không còn đủ tiền để nuôi dưỡng các nhóm vũ trang gây bất ổn trong khu vực. Tuy nhiên, họ không dám vỗ tay ăn mừng. Tại sao? Vì họ sợ hiệu ứng domino. Họ sợ ngọn lửa biểu tình ở Tehran sẽ lan sang nhà mình. Họ sợ nếu Iran sụp đổ hoàn toàn thành một đống tro tàn vô chính phủ, dòng người tị nạn và các nhóm khủng bố sẽ tràn sang biên giới. Vì thế, họ chọn cách đứng nhìn, không giúp Iran dập lửa, nhưng cũng không đổ thêm dầu. Còn Thổ Nhĩ Kỳ, một cường quốc Hồi giáo khác, lại đang lo sốt vó. Khi thấy người dân tộc Kurd ở Iran nổi dậy mạnh mẽ đòi quyền tự trị, Thổ Nhĩ Kỳ sợ rằng người Kurd ở nước họ cũng sẽ học theo. Vì thế, Thổ Nhĩ Kỳ đang lên án bạo lực ở Tehran một cách rất dè dặt, chủ yếu để bảo vệ lợi ích an ninh của chính mình. Tóm lại, thế giới Hồi giáo đã bị chia rẽ sâu sắc. Khi phương Tây siết chặt vòng vây, ánh mắt của giới lãnh đạo Tehran đổ dồn về phương Đông, nơi hai đồng minh lớn nhất của họ là Nga và Trung Quốc đang án binh bất động. Nhưng sự im lặng của hai cường quốc này mang những ý nghĩa hoàn toàn khác nhau. Với Moscow, Iran không chỉ là đối tác mà là một hậu phương quân sự quan trọng. Suốt cuộc xung đột tại Ukraine, những chiếc máy bay không người lái giá rẻ từ Iran đã trở thành vũ khí chủ lực của Nga. Vì thế, Nga coi sự sụp đổ của chính quyền Tehran là một thảm họa trực tiếp đối với an ninh của chính mình. Phản ứng của Điện Kremlin rất quyết liệt trên mặt trận ngoại giao. Nga ngay lập tức cáo buộc Mỹ và Israel là đạo diễn đứng sau kích động cuộc bạo loạn này, gọi đây là một kịch bản cách mạng màu nhằm lật đổ chính quyền hợp pháp. Các nguồn tin tình báo cho biết, các chuyên gia an ninh mạng của Nga đang âm thầm hỗ trợ Tehran cố gắng khôi phục quyền kiểm soát Internet và ngăn chặn luồng thông tin của phe đối lập. Nga muốn giữ Iran đứng vững, vì nếu Tehran ngã ngựa, Moscow sẽ mất đi người bạn đồng hành hiếm hoi còn lại ở Trung Đông. Còn với Trung Quốc, thì Bắc Kinh lại đang tiếp cận vấn đề với cái đầu lạnh của một nhà buôn vĩ đại. Trung Quốc là khách hàng lớn nhất, là ống thở duy nhất cho nền kinh tế Iran khi mua tới 90% lượng dầu mỏ xuất khẩu của nước này bất chấp lệnh cấm vận. Nhưng điều Trung Quốc cần nhất là sự ổn định, chứ không hẳn là lòng trung thành. Bắc Kinh đang rơi vào thế khó xử. Một mặt họ không muốn mất đi nguồn dầu giá rẻ và vị trí chiến lược của Iran trong sáng kiến vành đai và con đường. Mặt khác, họ không muốn đối đầu trực diện với Mỹ và Israel để bảo vệ một chế độ đang dung chuyển dữ dội. Vì thế, phản ứng của Trung Quốc mang đậm màu sắc thực dụng. Họ liên tục dùng quyền phủ quyết tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc để chặn các nghị quyết trừng phạt mới nhằm vào Iran, giúp Tehran có thêm thời gian. Nhưng đồng thời, Bắc Kinh cũng đang bí mật sơ tán công dân và dục dịch giảm bớt các khoản đầu tư mới. Thông điệp ngầm của Trung Quốc là rất rõ ràng: chúng tôi sẽ giúp các bạn trên bàn đàm phán, nhưng chúng tôi sẽ không chìm cùng con tàu của các bạn. Nga và Trung Quốc đang đóng vai trò là bình dưỡng khí cuối cùng
giúp chế độ tại Tehran thoi thóp thở. Họ cung cấp sự bảo trợ chính trị để Iran không bị cô lập hoàn toàn. Nhưng cả hai cường quốc này đều hiểu một sự thật cay đắng. Họ có thể giúp Iran chống lại áp lực từ bên ngoài, nhưng không chiếc xe tăng hay thùng dầu nào của họ có thể dập tắt được ngọn lửa giận dữ đang bùng cháy trong lòng người dân Iran. Iran hôm nay là một thùng thuốc súng đã phát nổ. Chính quyền Tehran đã lựa chọn giải pháp nhanh, mạnh và dứt khoát. Xét xử nhanh và hành quyết ngay lập tức những người biểu tình bị bắt giữ. Nhưng lịch sử cho thấy bạo lực ở mức độ này thường là dấu hiệu của sự hoảng loạn, chứ không phải là sức mạnh. 120.000 người đã ngã xuống, nhưng hàng triệu người khác vẫn đang đứng dậy. Iran không còn được lui. Quan hệ với Israel đã là chiến tranh không tuyên bố. Quan hệ với Mỹ là đối đầu toàn diện. Còn quan hệ với chính người dân của mình đã là đối đầu. Trên các bản tin của báo đài, chúng ta thường kết thúc bằng dự báo chiến lược hay những con số thống kê lạnh lùng. Nhưng hôm nay, hãy tạm quên đi những toan tính của các siêu cường, quên đi những chiếc tàu sân bay hay các lệnh cấm vận. Hãy nhìn vào đôi mắt của đứa trẻ này. Trong giấc mơ của các em đêm nay, có lẽ không có biên giới quốc gia, không có người Sunni hay người Shia, không có hận thù giữa Washington, Tel Aviv hay Tehran. Trong giấc mơ đó, chỉ đơn giản là mong ước ngày mai thức dậy, cha sẽ mang về được một ổ bánh mì nóng hổi và tiếng súng sẽ không còn vang lên thay cho tiếng gà gáy sáng. Lịch sử hàng ngàn năm của vùng đất Ba Tư đã chứng kiến biết bao triều đại hưng thịnh rồi suy vong. Các chế độ có thể thay đổi, bản đồ chính trị có thể được vẽ lại. Nhưng quyền được sống, quyền được hít thở bầu không khí bình yên là bất biến. Dù là người Mỹ, người Do Thái hay người Iran, máu chảy xuống đều có màu đỏ và nước mắt rơi xuống đều có vị mặn. Cuộc khủng hoảng này rồi sẽ đi về đâu? Không ai dám chắc, nhưng chúng ta biết rằng hòa bình không bao giờ đến từ nòng súng hay sự thù hận. Hòa bình chỉ nảy mầm khi những người cầm quyền biết lắng nghe tiếng khóc của người dân và đặt sinh mạng của con người cao hơn mọi tham vọng quyền lực. Mong rằng bình minh ngày mai sẽ mang theo ánh sáng của sự thấu hiểu và hàn gắn để mùa đông khắc nghiệt này sớm qua đi, trả lại mùa xuân cho những con người vô tội.